the idea to wear, just keep yourself warm. We keep the meditation hall very cold for a reason. Cái thiền đường nó rất là lạnh. Tại như vậy nó dễ ngồi thiền. When it's colder, it's much easier to concentrate. And I notice you've been doing well today. Ngày hôm nay thì đi cái vị chú tâm khá. You have good concentration today. Maybe because the cold helps a little bit. Chắc là lạnh. Thì giúp cái vị chú tâm một tí. Because very important when the weather is cold, để ý khi mà trời nó lạnh. Okay? And then one thing you have to pay attention to. Phải để ý tới một chuyện. You need to make sure that your dandian, your navel is warm. Vì phải chú tâm đến cái để ý đến cái đan điền, khi cái còn ấm á, then you okay. Cái đan điền, cái lỗ rú cái vị nó còn ấm á, thì cái vị không sao hết. Because when your dandian is cold, that's when you're in trouble. You know, get up, wear something, or get some heat. Cái đan điền, cái gì mà nó lạnh đó là cái gì đang nguy đó, thì nên mặc áo thêm hoặc là đắp thêm đồ gì cho nó ấm lại. Okay. Whereas your hands are cold, your nose is cold, your head is cold, tay lạnh, mặt lạnh, tai lạnh, it's okay. It's not a big deal. Không sao hết. Okay. Because when you keep your dandian warm, khi cái vị giữ đan điền, cái vị ấm, and you keep on concentrating, cái vị giữ cái tâm ở đó, naturally the rest of your body will become comfortable. Tự động cái thân mình đó, nó sẽ ấm và nó sẽ thoải mái. So actually when it's cold like this, when you meditate, you're supposed to feel very comfortable. Yes or no? Nhất là trời mà lạnh như vậy, cái đi ngồi thiền á, cái vị cảm thấy rất là thoải mái. Okay? That's supposed to happen because your heat, when you concentrate, khi cái vị mà chú tâm đó, your heat, you create heat in your dandian. Cái vị đang tạo cái hơi nóng đó, nó cái dandian cái vị. And it circulates throughout your body. Rồi tự động nó truyền khắp tất cả thân cái gì. Okay? So that's so if for example, như if you ngồi when it's cold and your hands are cold or your ears are cold, khi mà tay lạnh, mũi lạnh, or your head is cold, cái đầu phía lạnh, and if most people make a mistake, đại đa số quý vị đều làm cái sai lầm trên này. You cover your head up, okay, quý vị che cái đầu lại, okay, or rub your hands, hoặc là xoa cái tay, okay. Then your body is not warming up the way it's supposed to. Thì cái cơ thể quý vị nó không tự động, nó nóng lên như nó tự nhiên nóng lên. If you don't do anything, your body warms a lot faster. Nếu quý vị không làm gì hết á, tự động cơ thể quý vị nó nóng lè hơn một cách tự nhiên hơn. Okay, so that's why I noticed, for example, a lot of meditation teachers, thầy biết nhiều thầy thiền sư dạy đó. I used to learn it, by the way, the same way. Những thầy do trước cũng được dạy như vậy đó. I went to Long Beach and I was taught to you have to finish your sit. Thì lúc của thầy ở Long Beach Monastery, thầy sau khi mà ngồi thiền xong đó được dạy là you're supposed to rub your hands, phải xoa cái tay cho nó ấm lại, you know, and rub your hands, and then you go like this, and you go like this, keep your eyes are warm, rồi xoa cái mặt cho nó ấm, xoa vào tay, you go like this to warm your ears, để tay nó nóng lên, you go like this to warm your eyes, okay, and then you go like this to warm your kidneys. Nonsense. Okay? Don't ever do that. Quý vị đừng có làm như vậy. Why is that? Tại sao như vậy? Very simple. You just finished stilling your body and your mind. Rất giản dị. Vì mới
yên tĩnh cái tâm mình với cái thân mình. As soon you finish what you do, you're moving like crazy again. Cái gì mà mới xong ngồi thiền xong một cái đung đầy cuộn quậy như troi troi vậy, làm gì? What are you doing to yourself? You just defeated all the sit you've done. Cái gì chỉ là bỏ hết tất cả cái gì mà mới ngồi thiền, công phu cái vị thiền 1 tiếng đồng hồ, xóa hết tất cả. By going like this, by going like this, by going like this, by going like this. Okay, you can't even handle a little bit of cold. Cái gì cũng tệ nào mình chịu đựng một tí là khó chịu rồi. Remember, when you choose to endure the little bit of discomfort, your body will heal up. Khi mấy cái gì mà chịu đựng đó cho nó lạnh một tí, tự động cái cơ thể cái gì nó sẽ ấm lên. Main thing is keep your navel warm. Nhất là phải chú tâm cái đặc điểm nó phải ấm. That's all you have to worry about. Okay? A test. Rất là giản dị. Look at that. We have a lot of young people today. Okay, by the way, welcome. This young lady here is the first time. Welcome. Yeah, I know. Your sister, right? Cousin. Your cousin. That's her first time. You are Yumi, right? Yuya. Yuya. Okay. I know it's a you something. You should know that we have a beginner's class, okay, next door, next building. It's easier for children, okay, because we talk to them and we keep them busy. So this young lady is pretty good. She can sit still for a while. That's remarkable. That's good. Right behind you is Sabina. Okay. She can sit in full lotus. She can sit like that for an hour and a half. Scary, eh? 4 years ago, all my children, I get them to sit for an hour in full lotus back there, in the library already. Our children are very, very, very advanced already. Even better than adults. All right. Where was I? Okay, so the real test is, for example, you go to Santa Monica Pier around December or so at night, and not wear any winter clothes. And all you have to do is concentrate in the navel. You warm yourself up, and you won't catch a cold. When you come back and catch a cold, it's not my fault. It's because you failed yourself. Dễ lắm, bởi vì muốn thử công phu mình á, khoảng tháng 12 á, ra ngoài cái kia Santa Monica á, lúc cái gió nó vừa thổi nó vừa lạnh, là cái gì mà đừng mặc áo mùa đông á, mà dám đứng đó một thời gian chỉ chú tâm với đan điền thôi là không có bị cảm. Okay. So anyway, that's why I noticed that don't rub yourself and move so much, because you agitating yourself again. That's the whole point. And thầy khuyên quý vị là không nên xoa tay, xoa mặt, xoa này nọ, tại vì cái gì nó động đậy nhiều quá không tốt. Nó làm cái tâm nó dao động. Okay, there's too much agitation of the mind, right? It defeats your sit, it affects your sit. Ngồi bao nhiêu công phu nó tiêu hết, thành cái được vậy. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, you see, when you let your body warm up naturally, it feels very comfortable. Khi quý vị để cái cơ thể nó nóng một cách tự nhiên, thì cái cảm giác nó rất là thoải mái. Okay. Example is new people. You make sure you keep your legs warm. Okay, so you left people back there, you pay attention to the newcomers. Make sure you give them some blankets to keep their legs warm. Okay, that's your job. Cái người mới tới đó, thì khuyên họ phải để ý đưa cái chân vào chân họ ấm. Okay, thôi mới dễ bị phong thấp. Okay, you will not catch a cold, but you
develop potentially arthritis when you get older. You be careful. Cái điểm cẩn thận sau lớn thì nó dễ bị phong cấp hơn. Okay. All right. We are ill-equipped to handle children. Okay. So when you have a lot of children like this, we probably should have a separate class of children. Okay, different group of children. Thường cũng biết tới như vậy, phải lo cho nó riêng. Okay. But today it seems like a lot of my students are here because I'm told that there's a question. Okay. Ngày có nhiều người đệ tử thầy tới là nó có cái thắc mắc gì đó. Okay. And before that, let me tell you a little bit, give you some information about the upcoming schedule. Thì nó thầy bỏ một cái video bàn về cái chương trình của cái chùa sắp tới của chùa. Next Saturday will be our last Chan class for the year. Thứ bảy tuần sau là cái lớp thiền cuối cùng của năm này. Because after that we go into something called phổ trí. Tại sau đó là có bỏ một tuần để mà niệm Phật. So we have a 1 week that we decide Buddha's name is a specialized form of meditation practice. Phương pháp là luyện thiền đặc biệt. Okay. And for the entire week, so the 1 week, and after that we have a 7 weeks worth of Chan meditation. Rồi sau đó có 7 cái tuần của thiền thất. Okay, so practically we shut the temple down for about 8 weeks. Thành tuần sau đó chúng tôi bắt đầu tu gắt gao khoảng chừng 8 tuần. Okay, so the Chan, and after that we will resume our Chan class next year. Rồi năm sau sẽ bắt đầu lớp thiền lại. When do we have the first? We done the end of January, and then we have to spend a week doing the relics exhibit. So we should be resuming our class sometimes in February, right? Does anyone know? There's a schedule. Can you check the schedule for me, please, so that we know? We will confirm it for you next weekend. Okay, next Saturday. Okay. I cordially invite you to join our ChanQi as much as possible. Thì mời quý vị tới dự khóa thiền thật nhiều càng tốt. Okay. Let me tell you, it is an opportunity to learn to practice Chan intensively, and therefore you will make progress very quickly. Cái cơ hội rất là quý báu để quý vị tới tham dự cái lớp huấn luyện thiền này, chắc cao hơn một tí nhưng đều tiến bộ rất là nhanh. You progress very, very quickly, and I assure you it is a tremendous opportunity because the way that we train you is the way is yes, February 20. Yeah. So we resumed in February 20. So we gone for about 10 weeks or 11 weeks. Okay. Yes. Yeah, I'm coming to that. So right now in the U.S., as far as I know, in terms of traditional Chan training like this, the way that the Mahayana Chan training is about. Okay. Thì bây giờ trong cái cách mà huấn luyện thiền ở xứ Mỹ này, as far as I know, you may disagree with me, and please enlighten me on how Dharma Drum trains you. Okay. But as far as I know, because I traveled to Taiwan too, and talked to the
Huatou people in Taiwan as well, Chan people in Taiwan and Hong Kong and so on. I feel that right now in the U.S. it's only two places where you can participate in this traditional ChanQi retreats like this. Okay. Thì bây giờ theo thầy biết đó, tại thầy có qua bên Đài Loan, qua bên Hồng Kông qua đó, thì thầy thấy xứ Mỹ này ở này có hiện gì có hai chỗ duy nhất mà tổ chức những cái thiền thất như vậy thôi. One is a city 10,000 Buddhas up north in Ukiah, 2 hours drive from San Francisco. Cái chỗ đầu tiên nhất là Vạn Hội Thành, cách thành phố Ukiah, cách San Francisco như 2 tiếng đồng hồ lái xe. And the other is our temple here. Cái chỗ thứ nhì là cái chùa này. Because it's very, very difficult to organize a ChanQi. Rất khó tổ chức một thiền thất. Okay. Very, very difficult. We've been organizing this as his temple ever since I came here. It started 1 week, now this year it's up to 7 weeks. I build up gradually. We've been building up gradually. Thì thầy khi mà tới chùa này thì thầy bắt đầu bằng 1 tuần thiền thất. Xong rồi lên từ từ bây giờ năm nay là 7 tuần. Hopefully someday we'll be doing a 100-day ChanQi. Trong tương lai chúng tôi sẽ tổ chức một cái thiền thất 100 ngày. That's the tradition of the Chan training. Thường tăng ngày như vậy. That's how our patriarch Venerable Xu became enlightened, because he came to the 100 days or something like that. ChanQi. Ngài Hư Vân đắc giác rồi, tại nhờ tới tu tham dự cái thiền thất. Oh, the smell. Oh, today we have Vietnamese phở, vegetarian, so you're all welcome to stay and enjoy the phở. Okay. Ngày nay người cái mùi thì biết có mùi phở, thành họ đang nói phở. Mời cái vị ở lại dùng phở. And anyway, it's very intensive, but we train you the proper way. Mặc dù nó có một tí nhưng đều because of the difficulty, the rigors involved, you progress a lot quicker than otherwise. Mặc dù nó khó nhưng mà cái vị tiến bộ là hơn. Okay. You get a lot more out of it if you're willing to work a little bit harder more. Cái gì có lợi ích rất nhiều hơn nếu chịu khó mà tu cực chịu khổ. Okay. All right. Any questions? And so you most welcome to join us. It's an hour sit like today, and chúng tôi ngồi 1 tiếng đồng hồ. We stand up and walk for 20 minutes. So đứng dậy đi 20 phút. Then we sit down and start over again, another hour and sit, and then walk 20 minutes. We do it all day, okay, and take some breaks here and there. But that's primarily it. Yes, Sanina, my little princess. You don't get it? It's okay. Mom will bring you when you ask her. Okay? When you have some free time, come and join us. Okay? And it'll be fun. Bring your friends too. Yes. How's your friend doing? You still see her? Yeah. Him or her? I forgot. It. Is that it? They're boys and girls. The 2 of them now? Oh my goodness. You're becoming popular. She has a friend that she only only sees her friend. And I thought it was a female, and then she taught her, and then she keeps complaining about how people don't like her, don't treat her properly or something. So now she has another friend, huh? Another boy, huh? Wow, that's good. Okay. Do you teach him how to meditate? Well, some
So if you want to progress quickly, you want to attend. And if you cannot do one day, quý vị muốn tiến bộ lại nên tới thăm vị thiền khách. You cannot do one day, không tới một ngày được á, một cả ngày luôn á. Then come around in the evening, okay, on the weekend, in the evening, where there's a lecture. The schedule will be posted somewhere, right, outside. Is it posted yet? No? We keep it a secret, huh? Okay. That's online actually. That's not official. I'm sorry? The schedule is online. It's online. Okay. We should post it outside as well. Vì tới không được cả ngày thì nên tới khoảng chừng buổi tối. You sit a little bit and then we lecture for you and we give you instructional talks and ngồi tiếp xong hỏi. Because what happens is that when you practice intensively, like you sit for an hour and walk, khi quý vị tu mà nhiều như vậy, you will run into some obstructions, quý vị sẽ gặp nhiều cái trở ngại. And that's why we need to talk to you. And that's why you need to ask questions. Lúc đó chúng tôi việc nói cho quý vị nghe, giảng cho quý vị biết. Okay, let me tell you, when I was doing that for 4 years at the City of 10,000 Buddhas, we do that. I hated it because whenever I had questions, I couldn't ask anyone. Hồi trước thầy tu ở chùa đó, thì còn Phật đó, thì có thắc mắc, có những cái trở ngại hỏi không ai trả lời được. No one would answer my problems, resolve my problems. So consider yourself very quick, very lucky. If you have problems, then you should bring them up, and we can help you resolve those issues. Quý vị biết con ngồi thiền có những vấn đề như vậy mà có người hỏi được người ta trả lời, giúp đỡ quý vị rất là nhiều. That's how you progress quickly. You progress quickly because you are able to resolve the obstructions in your meditation practice. Quý vị thiền sẽ gặp trở ngại thì cần được giúp đỡ để vượt những trở ngại như vậy thì tự động sẽ tiến bộ. Just like going to college, going to school, you need to take a test, and you pass the test. That's when you graduate, move on. Những học đường tới trường học là sẽ phải có khoa thi cử qua rồi đầu rồi mới được lên lớp, không phải tự động đâu, it's not automatic. Okay, meditation, same exact thing. You will be posed. You get quizzes and questions when you problems when you meditate. Thành cái thiền không phải khi mình ngồi thiền sẽ gặp nhiều cái trở ngại, nhiều cái khó khăn, nhiều cái vấn đề. Khi mình ngồi thiền thì lúc đó phải cần giúp quý vị giải quyết. That's when you're taught how to resolve them. Lúc đó quý vị được dạy cái cách để mà giải quyết. You execute the way you taught, then you overcome. That's your progress. Quý vị giải quyết theo những lời dạy thì quý vị sẽ tự động sẽ tiến bộ. Okay. And that's why traditionally the Chan school is the centerpiece of the propagation of Mahayana. Bởi trong cái truyền thống của Đại thừa đó, thì thiền tông là cái rường cột của cái Đại thừa. Tại vì cái đó là cái cách mà để giúp quý vị tiến bộ là nhất, because that happens to be the quickest way for you to progress in your practice. Okay. Whether you practice tantras or reciting Buddha name, quý vị niệm Phật hoặc là tụng chú or various practices, they're all based on the meditation techniques. Tất cả những phương pháp pháp môn khác đều dựa đến thiền tông để mà tiến bộ. So the Chan school has the technology to help you progress systematically. Thành cái thiền tông là một cái chỗ, một cái nơi pháp môn, một cái tông phái mà giúp quý vị tiến bộ một cách đều đặn, much more systematic
systematical than any other schools in my cách huấn luyện nó rất là thứ lớp, thành ra tiến bộ đều đặn nhất hơn tất cả những pháp môn khác. Okay. So for example, if you are practicing tantra ChanQi luyện chú, or you reciting Buddha's name and something like that, and you feel you're not making progress, okay, mà quý vị tu mà cảm thấy không tiến bộ, the Chan school will be able to give you glimpses and hints on tips on how to progress to the next level. Thì quay qua thiền tông sẽ có cái cách để mình giúp quý vị vượt qua những cái trở ngại đó. It turns out, và cuối cùng, well, if you understand Chan, khi quý vị hiểu thiền, or if you understand Pure Land, hoặc quý vị hiểu tịnh độ, or you understand the tantra, hoặc quý vị đã tu xong thành tựu cái pháp môn thần chú rồi, and you realize all three are the same. Quý vị sẽ thấy rằng ba cái tông phái nó đều chỉ là một thôi. Because when the Buddha taught Mahayana, khi Đức Phật dạy ấy, okay, it's no Chan, it's no tantra, there's no Pure Land. Hồi đó ngài dạy, ngài đâu có phân biệt là thiền hoặc là mật hoặc là tịnh đâu. It's because later his disciples realized that you are a little bit slow and limited in your ability to absorb. Thấy cái căn cơ quý vị còn yếu, and that's why we divide you into different groups so that it's more suitable for you. Dạy quý vị cái phương pháp thích hợp cho quý vị. Okay. My master, he taught all five schools. Ân sư của thầy ngài đem dạy tất cả 5 cái tông phái. Okay. And I'm doing the same thing. I also teach all five. Thầy cũng dạy 5 tông phái. Okay. Why is that? Because I'm just following his footsteps. Thầy bắt chước ân sư của thầy dạy như vậy thôi. Because I find it to be the ideal. Thầy thấy như vậy nó lợi. For example, tại sao nó lợi? When you meditate, quý vị thiền, okay, for some of you it's best to teach you meditation and Pure Land at the same time. Có nhiều người quý vị, especially the older people, những cái người lớn tuổi, I tend to emphasize Chan and Pure Land. Thầy chú trọng cái thiền với là tịnh. So for example, meaning that I teach them. I tell them to use Amitabha's name, recite Amitabha's name when they meditate. Khuyên những người lớn tuổi nên niệm Phật khi mà thiền. So that's Pure Land and Chan at the same time. On the other hand, my lineage is our schools, our lineage is based on tantras. Cái dòng của ngài Tiến Hóa đó, đệ tử đời ngài Tiến Hóa đó. Chúng tôi tụng thần chú nhiều. And that's why when we meditate, we practice tantras. And chúng tôi thiền dùng thần chú. Okay. So we decide, for example, Great Compassion Mantra, chúng tôi những người tụng Đại Bi, chú Đại Bi. Some of us recite the Sranama Mantra, người chúng tôi thì tụng chú Lăng Nghiêm. Some of my students practice the hands and eyes, and they do thầy thì luyện thần chú, luyện chủ nhãn, because it's very beneficial to use tantras when you meditate. Tại vì quý vị khi cái thiền dùng tụng thần chú như vậy nó có lời, quý vị dùng tha lực để mà giúp quý vị thiền. Because you do it right, you have assistance in your practice, in your meditation practice by reciting mantras. Tụng thần chú như vậy giúp đỡ quý vị nhiều, cái thiền hành quý vị nhiều. Okay, so that's one. And in particular, even though I proclaim that I teach Chan and Pure Land, actually I teach a lot more than that. So I want to simplify things for you. Thầy nói là thường chùa chúng tôi thì dạy quý vị thiền thì xong tu thì ra chúng tôi dạy nhiều hơn nhiều.
And why is that? Because it's we have plenty of Dharma doors, plenty of methods in Mahayana that's appropriate for each and every one of you. Có rất nhiều pháp môn để mà nó thích hợp cho mỗi người. Okay, that's one. So for example, this young man here, ChanQi, ông thầy nhỏ này, if he comes to me and asks me to teach him Hoa Tổ, I say no, it's not for you. Ông thầy này nói là con muốn học thiền để tham từ đầu, cho nó pháp môn của con. Okay. Don't practice it, it's not good for you. Okay. You should be reciting mantras, name to come through. Okay. And they should be doing this, doing that. So we have a lot more things that's more ideal for you, it's better suited for you, more suitable for you. Nó có nhiều pháp môn khác nhau, nó lời cái gì. Okay, that's one. But since I'm young and no one believes us, therefore I only teach people about Chan and feeling. That's it. Bây giờ tại vì thầy còn nhỏ tuổi, thành ra hôm nay tiên thầy chỉ thông thả mà dạy thiền với là định thôi. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Then we should be having today lunch call and some food. Không có thắc mắc thì mình đi ăn trưa rồi. Yes. Yes. When is the retreat? Retreat is in a couple of weeks. 2 weeks. 2 weeks. Yes. December. 2 weeks this Saturday. It begins at 9 p.m. Okay. Lecture usually is what time? 7 or 8? 8 about. 1 hour, right? Don't put it down for 2 hours. That's a lot of hours. For 7 weeks. You realize it? 7 weeks. Every single day lecturing for 2 hours. You run out of things to talk about. It's a scary thing, let me tell you. I've been teaching Chan every weekend practically every weekend for 9 years now, 10 years now. You know, I run out of things to talk about. Thầy dạy thiền, hôm nào cũng dạy thiền 10 năm trời này. Cuối tuần mỗi lần giảng thiền, không biết nói gì bây giờ. Every Saturday I say, what am I talk about today? Không biết giảng gì bây giờ. Yes, sir. It's from 8:30. 8:30? 8 to 9, 8:30 to 9:30. Okay. Yes. Starts from December 12th. December 12th. We begin the ChanQi on December 12th. That's a Saturday. Thì thiền thất bắt đầu thứ Bảy, 12 ngày tháng 12 ngày 12. Okay. So if possible, let's say on the weekend, instead of going on your dates, okay, on the weekend you can choose one night to come and sit for an hour or two, and then listen to the lecture and ask questions and look around and see how the kind of grimaces people have on their face. Cái gì rảnh tới coi mặt là nhăn nhó rồi sao? Okay. Sometimes it's funny looking at people's face. Yes. The retreat lasts all day. Yes, we begin at 3 and we finish at midnight. Mỗi ngày từ 3 giờ sáng bắt đầu, 12 giờ đêm ngày nghỉ. 3 a.m. to 12 a.m. 12 a.m. Yes. Okay. Every day. Every single day. Yes. So the English class can still happen on 7:30 p.m. on Saturdays. The Tantra class, The beginner's class. beginner class, 7. Oh, we do have a beginner class at 7. What time? 7:30 In the morning or evening? p.m. No. Let's make it more flexible for them, because people who come here, they won't be here very long.
Let's face it. So when they come and they're beginners, take them aside. One of you, I know none of you will last 7 weeks, so it's okay. Take them aside and give them instructions. Okay. I like it to be flexible, so that they have some conditioning with the Chan Dharma Go, fit for the future. Nên mấy người tới mà chưa có kinh nghiệm thì thầy sẽ yêu cầu mấy thầy mấy cô bỏ thì giờ ra nói chuyện riêng cái vị trên có ok, giúp quý trồng cái vị trồng cái trục tự đại thừa. Yes. So it starts at 3 a.m. Do we stay here? We stay in the Buddha Hall. Okay. If you like, you can come and let's say on Friday night and sleep. Okay, after school. We're in spring break anyway, so you're still in high school, aren't you? I graduated. You graduated? Oh, congratulations! Where are you now? For now, for December, I'm doing nothing. Mm-hmm. And January, I'll be attending PCC. Attending what? PCC. PCC. Oh, okay. Oh, that's wonderful. I'm glad to see you. Okay. All right. So if you have some time, you can come and if you wish, we can have make arrangement for you to stay here as well. We are limited space, so sign up as quickly as possible. Ít chỗ thành quý vị tới ghi danh được. And practically, it's very simple. It's best. We started this new tradition where actually at night we have 3 hours sleep. Well, we sleep in Buddha Hall. We sleep right here. So it's very simple. We throw you a sleeping bag or some blankets or something and say good luck. And if you snore too much, too loudly, we say welcome to the club. There's a lady here who's like very, very loud. and I noticed that the Buddha Hall clears out as soon as she comes in. You get used to it. Don't worry about it. You be amazed at how little rest you need at all when you meditate. Khi mình sẽ thấy lúc thiền không cần ngủ. You get by with 2.5 hours of sleep. Thường thường như con ngủ 2 tiếng rưỡi là đủ. Okay. Actually, you need a lot less than that, depending on the level of exactly you eat to enjoy it. So you don't have to worry about it. And actually, because of the schedule, your body will become healthier. Cái chương trình như vậy nó khiến cái cơ thể cái nó mạnh hơn. Even though you eat less and you sleep less, mặc dù ngủ ít hơn, ăn ít hơn, người nó khỏe. Okay? Yeah. So talk to them in the back. We have months in the back. If you're interested, we can give you more information and tell you how to better prepare and whatever. Okay? It'll be good for you. Yes. I have a very old master in Hoa. He's sitting up. Yeah. Do you also sleep sitting up? Sometimes. Thầy Thiên Hóa ngủ ngồi. Thì hỏi thầy ngủ ngồi, thế là thỉnh thoảng thầy ngủ ngồi. Okay, any other questions? Yes. Not sure is it appropriate to ask. Just all questions are appropriate until I say shame on you. It's related. I hope I don't get that answer response. It's regarding I heard read from the Chinese how certain classes were using Hua Hao as who is the one designing Buddhas to again as more as a tool to get rid of or overcome any rumination of thought or not delusional but more like your random thoughts. Yeah. So it was like and so because for me I was trying to focus my chi, my breathing, Yeah. my only focus point. But still like there are lots of
random thoughts or more Okay. conscious thoughts. So you think you want to use a hoa to deal with it? I don't know which one works. Okay. So the question about hoa thổ, how do you practice hoa thổ? Tu hoa tham trà đầu. Okay. You come from your master. Okay. Venerable Shengye is a hoa thổ specialist, right? Sư phụ hôm nay là chuyên môn luyện hoa tham trà đầu. They must have trained you how to do it. Why are you asking? Do you try to embarrass us, the non-specialists? Maybe I didn't learn it right, or maybe I'm not happy with it. Okay, I guess that. How were you taught to do hoa thổ? I'm curious. Like it's just reciting like I do like audio and then sometimes I would ask who is reciting. That's it? That's the only instruction you received? Kind of like that. Okay. Hoa thổ is one of the more famous Chan training techniques from Chinese. Cái tham thở đầu là một cái phương pháp luyện thiền rất là nổi tiếng bên những cái thiền tông Trung Hoa. Okay. It's a Mahayana meditation method. Đó là cái phương pháp thiền đại thừa. Hinayana they don't have it. Nguyên thì không có phương pháp. This hoa thổ here is very famous in Odi because we practice hoa thổ in order to become enlightened. Because it's one of the more powerful methods to become enlightened very, very quickly. Hoa tham thở đầu phương pháp luyện thiền rất là mạnh, thậm chí vì đắc giác ngộ rất là lạnh. So everyone who practices Chan, những người mình đi thiền tông, we all are enamored with hoa thổ. Ai cũng muốn tu tham thở đầu. We all wanted to, because we heard that this is a very quick way to become enlightened. But might as well go for it. Ai cũng nghe nói phương pháp để đắc giác ngộ rất là lẹ. Ai cũng tham hiểu. And it turns out that most people who practice hoa thổ fail. Đại đa số những người tu tham thở đầu đều là lạc đường, đều thất bại. And that's why in Taiwan I know of a temple that they proclaim to practice hoa thổ. And bên đó thì có cái chùa, in addition to the Venerable Shengye's clan school. Ngoài ngài thầy Thánh Nghiêm có một cái chùa khác chuyên môn luyện tham thở đầu. I went there to pay them a visit because the monk told me, brought me there, thầy dẫn thầy tới đó. I talked to them, and I realized that this is very commonplace with the way that the hoa thổ is being taught right now. Thầy mới thấy là cái khám phá là cái chuyện rất thông thường với những cái thầy cũng như vậy tham thở đầu. They don't understand how to practice hoa thổ or movement here, tham thở đầu. So I talked to them, and asked them about hoa thổ, hỏi họ tu hoa tham thở đầu sao, and I decided that they didn't know what they were talking about. They không biết là họ không biết gì. Okay. That's why when I started teaching Chan, I don't teach hoa thổ. Khi bắt đầu thầy tham thở đầu, thầy mới dạy thầy dạy thiền, thầy mới tham thở đầu. Why is that? Because hoa thổ is, in my approach, I prefer to teach it after you have some skills, you have some better foundation already. Tại vì thường thầy dạy thầy tham thở đầu, thầy dạy cái phương pháp thiền này chỉ dạy sau khi quý vị có căn bản là như vậy. Because it's much more important to me personally to give you the proper Chan foundation. Để con chú trọng về cái căn bản của thiền tông. It's not being taught anymore. Không ai dạy quý vị cái đó nữa. Okay? That's why I spend a lot of time, writing a book. That book here, the Chan handbook has a foundation of the Chan practice. Nếu bỏ thì giờ ra soạn cuốn sách này là Tận Năng Thiền đó để giúp quý vị cái căn bản, dạy quý vị cái căn bản thiền. Okay. With that, with the proper foundation, when you reach higher levels, then I don't mind teaching you hoa thổ. Các quý vị cao hơn thì dạy quý vị
cái tham khởi đầu, because it is that in order for you to succeed in Hoa Thổ meditation technique, meaning that succeed meaning you become enlightened through that method. Thành tựu pháp môn Hoa tham khởi đầu có nghĩa là quý vị đắc giác ngộ nhờ cái tu phương pháp này. Okay? It's information, that's why it's of interest to the rest of you as well. Cái này quý vị ghi kín cho quý vị biết. You need to have a lot of blessings. The blessings to be the emperor for 3 lifetimes. Quý vị đủ phước để làm hoàng đế 3 kiếp. Okay? That's the kind of blessing you need. Rất cần. And the other drawback of Hoa Thổ is that you have no control of how you will progress. Cái khuyết điểm của tham khởi đầu là quý vị, cái sự thành tựu quý vị nó không có nhận biết được cái đâu. Okay. Unlike the other methods, Chan methods, là the one yin method, chẳng hạn như cái phương pháp mà quán âm, okay. You progress systematically, nó theo từng lớp quý vị tiến. Hoa Thổ, you can jump to this level, you can jump to that level, you don't know, you have no control over it. Cái tham khởi đầu quý vị khó mà tiến bộ đều, tại nó cái tiến bộ quý vị nó nhảy, từ từ. Okay. And excuse me. And the other thing is that Hoa Thổ is much more demanding. Cái tham khởi đầu nó rất đòi hỏi, rất là gắt gao, much more demanding, and because of its rigors of the method, you need the proper environment. Vì phương pháp nó khó, thì chỉ cần cái chỗ để mà tu thì nó đúng. Okay, there aren't in many places in the world anymore. Okay, không bao nhiêu, only count in the tips of my hands in terms of temples. No, đến tính cái chùa và điểm cái đầu ngón tay, những cái chùa có thể giúp quý vị khi tham khởi đầu này. I know a colleague who also used to be at my Shifu's temple. He goes every year to China, to those famous temples, 2,000-year temples, to practice Hoa Thổ, practice meditation. 5 months, 6 months out of the year. Thì có em một cái người kia đó, cũng lúc trước hôm qua cái bàn thực thành rồi, về xuất gia rồi. Mỗi năm qua bên Trung Hoa đó, ở một cái tu luyện 5-6 tháng ở cái chùa để mà là 2.000 năm luyện thiền đó. He's very proud. He says every year I go there. Ông nói là năm nào tôi cũng chuẩn bị để qua cái mà tu. And I know those places they pride on practicing the Hoa Thổ. Tôi biết những chỗ đó họ rất là hãnh diện tu những pháp môn như là tham khởi đầu. I look at him and say, you've been going there for several years now, ông tới đó 7-8 năm trời, and your level is so low, trình độ thấp quá. Tu là that's how keep you. So how do you practice? And so let me finish a few more minutes. Finish on so you need the proper environment. Okay. Thành quý vị cần cái chỗ cho nó đàng hoàng vì tu. Clearly, this monk's attitude is improper. If you go to a Hoa Thổ place and you have that kind of attitude, I will slap you in the face that you should not be practicing Hoa Thổ. Forget it. Okay, it's wrong for you. Người mà cái thái độ như ông thầy tu này có thái độ như vậy, thầy cũng dạy không thăm ở đâu cũng sẽ tu được. Because he will get in big trouble. He gets a little bit higher. Họ khi tới từ độ cao rồi sẽ bị gặp vấn đề nhiều. Okay. Because he does not have what? The proper foundation. Tại vì không đủ cái căn bản về thiền tông để tu thân thật đâu. Okay? So for example, this guy's foundation is not there yet. That's why that's not Hoa Thổ. Như ông thầy chẳng hạn, ông chưa có cái căn bản về thiền đúng, còn là thầy cho tu thân, tu sẽ thiền.
he run into trouble for sure. I know that. Okay. Xiển Thiền is not allowed to practice Hoa Tổ. Đại hiền người không được tu tham cho nó. Okay, it's not for these people. Không phải pháp môn. However, so some of my students are you can practice Hoa Tổ. Thì có nhiều người học trò có thể tu tham tọa độ được. So I don't mind telling you a little bit about the Hoa Tổ, how to practice Hoa Tổ. Is that what you want, right? So you want to find out. Thầy giảng sơ sơ cái cách luyện tham tọa độ. This is where I differ from my masters a little bit. Thầy thì dạy tham tọa độ khác, là đi Hoa một tí. It's because when I also practice Hoa Tổ the way that my master explained it in English. Thầy cũng tu đã tu tham tọa độ theo phương pháp mà ngài Tinh Hoa giảng về tiếng Anh. Okay, and I got nowhere. Thầy không đi tới đâu hết. I was very frustrated and rất là bất mãn. I fell down on myself. I said, gee, people practice Hoa Tổ, I can't. I'm no good in meditation. Thì rất là thất vọng đó là biết bao nhiêu người đệ tử là Thiên Hoa tu tham tọa độ, mình tu mình trình độ mình không có. No such thing. Okay. Chan has so many methods. Cái thiền đó cũng có rất nhiều phương pháp. You don't need to necessarily practice Hoa Tổ. Quý vị don't cần tu tham tọa độ. Okay. But if you want to, nếu quý vị tu tham tọa độ, the way my master explains it, you will not be able to understand how to do it. Ngài Thiên Hoa cách Ngài Thiên Hoa dạy tham tọa độ, quý vị nghe đó là quý vị không hiểu. Không biết cách tu. Basically, okay, you want to practice Hoa Tổ, khi muốn thử tham tọa độ. It doesn't hurt for you to try a little bit, and you don't bother. Okay, it's not for you. Don't waste your time. I repeat. Thầy nói có nhiều người muốn thử thì quý vị cứ thử. Mấy ông thầy người ta nói nêu tên ra không được tu thì nó đừng phí thời giờ mất công, phí thời giờ quý vị, không nên phí thời giờ. The way you do is that you choose a topic. The Chinese call cung an. Tham tọa độ là quý vị chọn một cái công án. Okay. So the one that my teacher explained about came from Venerable Shuyu. He advocated investigating who recited the Buddha's name. Okay. Thì ngài Thiên Hóa ngài giảng pháp môn đó mà theo cái công án của ngài Hư Vân, sư phụ của ngài Thiên Hóa đó, là đề cao dùng pháp môn là ai là người Phật. Okay. So that's called a topic. It's called a meditation topic. Cái đó ngoài là cái công án này. So you sit there, ngồi đó, and you form the question. When you quán, you contemplate that statement. Quán cái câu đó là who is reciting Buddha's name? Ai là người niệm Phật? When you recite Buddha's name, cái ý nghĩa là what's the meaning? And this is where I disagree from my master. So training, thầy cái chỗ thầy khác là Thiên Hóa rồi. The way he explains it, okay, maybe because it's translated English improperly or something, which I wouldn't surprise me because I doubt it, and none of his disciples understand Hoa Tổ. That's why when they translate from Chinese into English, they probably miss the intricacies of the method. There's a problem with translation. Có thể là tại vì từ là Thiên Hóa không ai hiểu cái tham tọa độ. Nên khi họ dịch từ tiếng Tàu ra tiếng Anh đó, họ trật mấy cái chốt, thêm chốt pháp môn họ không hiểu, và họ dịch trật. Thành ra that's when I read the English instruction, I was confused. Và khi thầy đọc cái lời giảng, cách dạy về tham tọa độ là Thiên Hóa thì tiếng Anh thì hiểu. Okay. So basically, you investigate who's reciting Buddha's name, who's this person who's reciting Buddha's name. Ai là người đang niệm Phật? And you ask that repeatedly. You keep that question in your mind. You ask, who's reciting Buddha's name? Okay, who's reciting Buddha's name? Ngồi một từ quán, ai là người đang niệm Phật? That's all you do all day.
Is that the same instructions you given, right? But and then somehow I get maybe my kind of like a symptoms of ADHD. I don't have ADHD, but the symptoms right here. So I will ask myself, oh, when I get hungry, who is getting hungry? No. When I'm getting angry, who is getting angry? Right. No, you don't do that. Okay, you don't do that. That's why the instructions are not precise for you. So when you sit there, you say, who's deciding who's name? And I give it to for those of you who really want to practice it. Giảng cái việc biết cái phương pháp này nó rõ hơn một tí. So you only keep this thought in your mind. Chỉ nghĩ, chỉ tư tưởng thôi. Who's deciding who's name? Don't try to understand. Đừng có hiểu. That's the key. Đừng có hiểu gì hết. It's not explained. My master didn't explain it properly. Sư phụ thầy giảng cái này không rõ. Okay. It's confusing the way he explains it. You can read his explanation in English later. You're curious, okay? To add more, to broaden your understanding. Cái gì đọc cái lời giảng là tiếng Hóa sau nhé cái vị bố. But here's what you do. You keep the thought, the question. Who is reciting the Buddha's name? Quý vị chỉ nghĩ tới cái đó thôi. Quán cái là ai là người đang niệm Phật. That's all you do. And if other thoughts arise, những cái tư tưởng khác nó khởi lên, what do you do? Ignore them. Những thứ khác nó khởi lên. Don't say who's angry, who's hungry. That's distraction. If the thought arises, you anger, ignore the anger. Who's reciting the Buddha's name? You go back to it. That's all you do. Quý vị chỉ quán một câu hỏi đó thôi. Alright? And the key is do not try to understand. Đừng có đòi hiểu. All you do is, who's deciding the Buddha's name? That's all you do. Quý vị ngồi quán cái tư tưởng đó thôi. Giữ cái tư tưởng trong đầu đó thôi. That's all you do. And pretty soon, that all in your mind, naturally you only have one thought left. Who's deciding the Buddha's name? And then things will happen. Từ từ chỉ còn một tư tưởng nữa thôi. So until you get there, you need to ignore a lot of these, all the thoughts that arise. And lúc mà tới cái điểm, quý vị chỉ còn một cái tư tưởng trong đầu nữa thôi, thì quý vị phải bỏ những cái tư tưởng nó khởi lên. Okay? You ignore everything else that arises. That's all. That's the process. Okay? So yes, the process itself will eliminate a lot of false thinking. Okay? But it's not that easy. Đều cái phương pháp là như vậy. Because what happens is all of you will go astray and try to understand, will try to think, why am I not making progress? What does this mean? Why doesn't he tell you more? Why am I not making progress? All these thoughts arise, you ignore them all. That's the instruction. Nó làm như vậy. Okay. And don't go to say who's hungry, who's angry. It's nonsense. That shows you don't understand the heart or don't implement new ones. Cái thiền tông quý vị không cần phải chế những phương pháp mới. I deplore all those teachers who say, I have a new method. I assure you, child, we have so many Dharma doors that we can teach you. There's no need for you to invent anything. Cái thiền tông nó nhiều pháp môn vậy, quý vị không cần chế cái gì mới. No sense. What's the point in inventing something new until, in a chant traditionally, cái thiền tông, they don't teach you anything unless we practice it. Cái thiền tông á, khi mà chúng tôi chỉ dạy cái gì mà chúng tôi đã biết cái phương pháp đi tới đâu mới dạy cái gì. Khi dùng sách, we read books and teach you. Nó đọc sách là dạy cái gì. You'll be in trouble. Quý vị sẽ gặp nhiều vấn đề. Okay? Does it help? And if in the future, to my students, if someone asks you, what is Ohata, how to practice it, you say, what do you answer? You say, I don't know, because the master hasn't taught me yet. Okay? Let me ask him. Let me go ask him. Let's go ask him. That's the mindset of the person who practices Chan and teaches Chan. We say what it is. We don't beat around the bush. We don't know, we say we don't know. Okay? Đó, thầy dạy là những người thầy cô và thầy dạy thiền đó. Không biết thì nói không biết.
Người ta hỏi là hàng tham đầu sao mà tu, thì nói là tôi không biết, tại vì thầy tôi chưa dạy. Nó giải gì? Còn thầy tôi không cho phép tôi tu. Or you say my master doesn't allow me to practice it. Okay. Tâm của người tu thiền phải thẳng như vậy. You're not straight, you cannot practice Chan. Tâm mà con không thẳng, cái tu thiền của tu người kiếp không đi tới đâu. All right. Any other questions? It's lunchtime. Thầy nãy thầy nói muốn tu bài đầu nó phải 3 kiếp đã làm vua rồi mới là Hoàng đế nhưng mà vua. Emperor, not the king. King is small time. Emperor is like of the entire continent. Cho nên là hoàng đế là của một cái continent, không phải là một nước. Many countries. Okay. That's how it works. The key here, if you want to practice Phật, để thầy nhắc lại quý vị, muốn tham cờ đầu, okay? Number one, make sure you have the proper understanding of Chan. Quý vị phải hiểu cái căn bản của thiền đó. Number two, okay? Don't try to understand the Kunga you're practicing. Đừng có hiểu. The key is don't try to understand it. You just keep your mind on that one topic. Chỉ chú tâm tới cái công án thôi. Number three, very important, to find a proper place. Cái chỗ mà tu đàng hoàng. You get in trouble, you don't. Okay? You get the proper environment, you progress very quickly. Tới đúng chỗ, thì tới tiến bộ rất là nhanh. Okay? It turns out, by the way, finally, cuối cùng nói cái gì? Hoa thổ is not the most powerful Dharma door like the Chinese proclaim. Cái hành thổ đầu không phải phương pháp của nó mạnh nhất đâu, không có no such thing. It's below. I don't have any experience. I have a very poor experience in practicing Hoa thổ. I admit thầy cái kinh nghiệm về Hoa thổ đầu rất yếu, không có thành công. But there are much. I know of people who practice Quantum successfully who switch to another Dharma door because it's better. They biết những người nào tu tham gia xong thành công rồi, xong họ đổi pháp môn thiền khác. Tại sao vậy? Tu pháp môn thiền khác họ tiến bộ. Because after they succeed in Quantum, okay, they get a certain level, and they say, I want to continue making progress. They realize if I practice Quantum, they have no control how they're going to progress. So that's why they switch to another Dharma door and they progress. Don't listen to all the nonsense. Okay. And you practice Quantum, you're not making progress. It's time to change. It's time to revisit the way your understanding of this Dharma door. Okay. And you wish to listen to Dharma, Master Shenhua's instructions, do that in Chinese. I think the English don't know about it. It's confusing. I'm glad I didn't fall into that trap because I'd be in trouble. Còn thầy quý vị muốn học tham gia đầu thì nên về thầy với ngài Thanh Hóa thì nên kiếm cái tàu nghe, đừng đọc tiếng Anh, tiếng Anh nó loạn xong rồi, khi đọc cái video sẽ gặp vấn đề. Okay, let's go eat, huh? Okay, thank you.